Con gì ở trong hồ cá bảy màu khi chúng ta chạm nhẹ vào thân nó một cái, nó đứt ra làm đôi. Nhưng mà không phải đứt ra làm đôi là nó sẽ chết đi, nó sẽ tái sinh lại, nó trở thành hai con. Và ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với tất cả các anh em về con giun dẹt, hay còn gọi nó là con Planaria. Thì nó đang có ở trên cái hồ cá giống của mình luôn nè anh em. Đặc điểm nhận dạng của con giun dẹt Planaria này thì nó có một cái thân hình khá là dài và dẹt vào trong kính luôn nha anh em. Nó nằm xuống là chúng ta sẽ thấy nó rất là dẹt. Và cái thứ hai nữa thì chúng ta sẽ thấy cái thân của nó có màu nâu nè. Rồi cái thứ ba là chúng ta sẽ thấy cái đầu nó hơi có hình tam giác một chút xíu nha. Đầu nó hơi nhọn, nó như thế này. Khi mà con này nó di chuyển á, thì chúng ta sẽ thấy nó trượt lên trên cái hồ kính của chúng ta mà nó đi. Đây, nó trượt trên thành kính nè, dưới đáy hồ. Khá là ghê luôn. Đây, mọi người thấy nó trượt đi. Con này thì mọi người hay nhầm nó với lại con trùng chỉ. Đây, con trùng chỉ thì nó sẽ là giun ống, nó là giun tròn nha. Còn cái con này thì nó dẹt nè, mọi người thấy cái đầu nó ngóc ngóc lên không? Thấy khá là ghê luôn. Làm cho anh em xem một cái này nữa để nhận ra cái đặc điểm của nó dễ dàng hơn nha. Con này khi mình đụng vào người nó thì nó sẽ co lại, hoặc là đụng mạnh quá thì nó sẽ đứt ra. Rồi mình sẽ động lại cho mọi người xem nè. Đấy, nó đang co lại, nó co lại, chúng ta không nhìn ra hình của nó là một cái con giun luôn. Đây, mọi người thấy không? Nó như một cái giống như là một cái lá rong và nó rớt ra vậy đó. Và cá bảy màu của chúng ta thì nó cũng không ăn cái con này. Con này nó dở hay sao mà nó chê nó không ăn, nó ăn trùng chỉ thôi. Đây, bây giờ mình sẽ chạm vào cái con to bên trong này để mọi người xem nha. Nó rớt ra đây rồi nè mọi người. Đây, mình sẽ để nó lên trên cái thành hồ kính này. Này, con này mình chạm nhẹ vào người nó một cái á, là nó đứt ra liền à. Đây. Đó, nó đứt ra nè, đứt cái phần đầu nó ra nè mọi người. Đó, mọi người thấy chưa? Nó đứt ra thành hai phần như thế này. Khá là ghê rợn luôn. Và khi mà nó đứt đôi ra như thế này á, nó vẫn còn cử động bình thường nha. Cái con này á, trong cái cơ thể của nó là có một cái tế bào rất là đặc biệt. Nó tự tái sinh được lại. Ví dụ như là giờ mình làm đứt ra làm đôi thì nó sẽ tái sinh ra hai con. Nó sẽ phục hồi lại phần thân, phần đầu, phần mắt, phần đuôi. Đó, phần nào thiếu thì nó sẽ phục hồi ra lại. Con này nó rất là ghê. Đụng vào người nó thì nó đứt ra làm đôi. Bây giờ mình sẽ thả vô lại nước cho mọi người xem nè. Đó. Bây giờ là giống như là nó đang về lại cái dạng tế bào. Nó đang rơi xuống đây nè mọi người. Đó. Bây giờ nó trở về cái dạng tế bào rồi nó sẽ tái sinh, nó sẽ phục hồi lại nha. Cái con này á, là nó sinh sản cực kỳ nhanh và cực kỳ nhiều. Nó chỉ cần bị cá nó cắn mất cái đuôi thì nó sẽ tái sinh ra lại nè. Và cắn đứt đôi nó sẽ tái sinh ra lại. Là mình vô tình mình động chúng nó, mình hút cặn động chúng nó, hoặc là mình chà hồ mà động chúng nó, đứt ra làm đôi thì nó cũng tái sinh ra được hai con. Và con này á, thì nó không có đẻ con nha, nó chỉ đẻ cái trứng. Và lúc nãy thì mình cũng đã chia sẻ với tất cả các anh em về cái đặc điểm nhận dạng của cái con này rồi. Thì đến với cái phần tiếp theo ấy, thì mình sẽ chia sẻ với anh em con giun dẹt Planaria này khi mà nó xuất hiện trong hồ cá bảy màu của chúng ta là sẽ có lợi hay là có hại. Thì bây giờ mình sẽ chia sẻ với tất cả các anh em. Con này á, nó hoàn toàn không có một cái chút lợi ích gì khi nó xuất hiện trong hồ cá bảy màu của chúng ta, mà ngược lại nó là một cái có hại trong hồ cá của chúng ta nha. Con này nè, là mình hay thấy nó hay bâu lại chỗ cái cục trùng chỉ, chỗ cái rọ trùng chỉ này. Nó sinh sống ở đây rất là nhiều và nó bâu vô, nó cắn trùng chỉ trong đây. Mỗi lần mà trùng chỉ rớt xuống dưới đây á, nó làm còn ghê hơn nữa. Nó bâu lại thành nguyên một cái cục tròn vậy nè. Nó bâu quanh hết cái cục trùng chỉ, mình không thấy con trùng chỉ đâu luôn. Giống như nó chặn đầu mấy con trùng chỉ, là không cho mấy con trùng chỉ nó nhoi như thế này ở trên cái rọ trùng này đâu nha. Là cái thứ nhất là khi có nó xuất hiện trong hồ, nó sẽ giành thức ăn với cá bảy màu. Đó là cái thứ nhất. Rồi cái thứ hai thì khi mà trong hồ chúng ta có cá bảy màu con thì con này nó cũng sẽ tấn công được nha. Nó bâu lại con cá con mà nó cắn con cá con đó là một cái điều rất là bình thường đối với nó luôn.
là có cá con mà cá mẹ nó mới đẻ ra, mới rớt ra, nó nằm ở dưới đáy nè, là nó bâu lại nó cắn. Hoặc là tối cá con mà nó ngủ dưới đáy thì nó cũng bâu lại nó cắn luôn. Cái thứ hai là những em cá bể màu lớn như thế này nè, những em cá mà bị yếu hay nằm đáy, hay là tối nó nằm ngủ dưới đây mà nó bị cắn, nó không có kháng cự lại được nè, thì nó cũng sẽ bị con này tiêu diệt nha. Con này rất là kinh khủng. Và cái thứ ba nữa là con này nè, nó sẽ làm cho cá bể màu của chúng ta, ví dụ như ở trong hồ này, nó sẽ làm cho hồ cá bể màu của chúng ta bị stress, bị lâu lớn, bị bệnh, bị rất nhiều thứ liên quan khi mà trong hồ bể màu của chúng ta có cái con này. Và cái thứ tư là con này á, nó sinh sản cực kỳ nhanh, đứt ra làm đôi thành 2 con, quá kinh khủng. Con đĩa là còn không có mặn bằng con này luôn á anh em. Con đĩa ví dụ như là đứt ra làm đôi á, là nó sẽ chết. Mọi người hay đồn là nó sống lại nhưng mà nó sẽ chết. Còn con này á, nó có cái tế bào rất là đặc biệt ở trong thân của nó sẽ tái sinh lại phần đầu, phần đuôi, phần mắt, phần nào mà trên cơ thể nó bị mất đi á, thì nó sẽ tái sinh lại, rất là ghê. Và những em cá bể màu anh em đang xem ở đây á, đó là cái bộ cá cầu theo của mình đó anh em. Nhưng mà cái bộ này thì nó không có cho ra cái tỷ lệ nó ổn định, nó ngẫu nhiên từng bầy, có bầy thì nó lên cầu theo nhiều, hoặc có bầy thì nó lên ít. Mấy em cá này thì mà hồi sáng mình cho nó ăn cục trùng chỉ đây còn dư nè, nó ăn hơi no. Thì cái cách mà chúng ta nhận biết con cá bể màu nó bị bệnh á, ví dụ như trong hồ chúng ta không có đồ ăn hay không có gì hết mà nó bơi kiểu nó hơi túm, mà nó hơi lắc lắc như thế này, là 100% là nó bị bệnh. Còn trong hồ chúng ta có đồ ăn như thế này nè, nó ăn no thì nó sẽ hay bơi kiểu như thế này nha anh em. Mấy con cá bể màu nó căng bụng quá thì nó sẽ như vậy, thì chúng ta sẽ nhận biết nha. Đây nè anh em, ở đây là nó bơi, nó lướt theo có đôi có cặp luôn nè anh em. Quá ghê luôn, quá kinh tởm luôn anh em ơi. Thì bây giờ mình sẽ chia sẻ với cái cách để giúp anh em nào mà đang bị giống như trại cá bể màu của mình á, thì chúng ta sẽ giải quyết triệt để cái con dung dạc này nha. Từ khi mà mình thấy cái con này nó xuất hiện ở trên hồ, rồi mình tìm hiểu là nó có lợi hay là có hại, rồi tìm hiểu thử là cái cách nào để mà giải quyết triệt để cái con này để nó không xuất hiện trên hồ của mình ấy, thì mình tốn gần nửa tháng anh em à. Và cái cách đầu tiên mà mình xử lý con này thì mình sẽ thả mấy em cá beta trại mình đang nuôi, mình thả vào trong hồ cá bể màu đó, vớt cá bể màu đi. Thì như cái hồ này anh em nhìn lại ngày hôm nay nè, thì sẽ thấy là nó sạch luôn cái con nó luôn, nó không còn cái con nó nữa. Nhưng mà không chỉ đơn giản là như vậy nha anh em. Con này mình tìm hiểu nữa thì nó không phải là đẻ con, mà là nó đẻ trứng giống như là trứng trùng chỉ kiểu vậy đó anh em. Nó đẻ trứng và những cái kén của nó li ti ở trong hồ này. Con cá beta của chúng ta thì nó sẽ không tìm thấy được cái kén đó, nó không bắt được mà nó ăn. Và cái thứ hai là khi mà cái kén nó nở ra cái con rồi, cái con nhỏ hơn con này nè, thì cá beta nó cũng không có thấy mà nó ăn được nữa. Thì nếu mà chúng ta lấy cái hồ này nuôi lại cá bể màu, giờ mình vớt cá beta qua bên một hồ khác, rồi mình thả cá bể màu bên đây qua bên đây lại, thì đảm bảo với anh em luôn 1 đến 2 tuần sau là nó xuất hiện lại dày đặc cái con này nè. Cực kỳ kinh khủng. Tại vì cái cách này là mình đã trải nghiệm rồi, mình biết rồi, mình chia sẻ lại với tất cả các anh em nha. Cái cách mà chúng ta sử dụng cá beta này là nó giảm. Ví dụ như giờ có một cái hồ kia nó đang nhiều cái con giun này quá, chúng ta muốn giải quyết nhanh ở cái thời điểm đầu á, chứ không phải là triệt để, giải quyết nhanh ở thời điểm đầu, thì chúng ta sẽ lấy mấy em cá beta mình thả vào trong cái hồ đó là nó giải quyết rất là nhanh luôn. Cá beta là dòng cá săn mồi thì nó sẽ ăn mấy con đó, nhưng mà mấy cái con này nè nó còn rất là nhiều. Ví dụ như là ở trong cái lọc, trong cái bông lọc, cái cán các thứ nó nằm rải rác quanh hồ, cá beta không giải quyết được cái vấn đề đó. Thì mình đã tìm ra cái cách thứ hai. Cách thứ hai là chúng ta sẽ, đây là một cái hồ cá bể màu của mình, thì mình sẽ hút nước còn tầm khoảng 10 cm. Thì trong hồ này là full là 30 lít nước. Khi mà mình hút còn lại 10 cm thì nó sẽ còn lại được 10 lít nước. Rồi mình lấy muối hột, mình hút nguyên một nắm muối hột đầy vậy nè, mình bỏ vào trong hồ. Thì cái con này nó lại lăn ra chết anh em à. Có một số con là nó không bơi lên trên thành này kịp, là nó sẽ ở dưới đây nè, ở dưới nước này nó sẽ gặp nước muối mặn, nó sẽ chết. Có một cái số con thì nó sẽ thoát lên trên đây kịp, mình thấy rồi nha. Mình bỏ muối gọi là nó bu lên trên thành này hết trơn vậy đó. Rồi khi mà trên cái thành này chúng ta vừa rút nước xong á, mình vừa hút cạn xong á, thì trên đây là nó còn hơi ẩm, còn nước trên đây thì nó sẽ còn sống ở trên đây được 2 ngày, tầm 2 ngày. Khi trên đây nó khô hoàn toàn rồi thì mấy con này nó mới bắt đầu là bò xuống dưới nước muối mặn lại thì nó chết. Thì cách đó cũng là một trong những cách mà chúng ta diệt cái con này
triệt để và hoàn toàn luôn. Nhưng mà cái cách đó thì chúng ta sẽ tác động lên mấy em cá 7 màu của mình. Anh em có thể là vớt cá 7 màu đi chỗ khác, hoặc là để chung cá 7 màu trong cái 10 lít nước này cũng được, thì nó vẫn sống thôi. Nhưng mà khi chúng ta đánh muối vô rồi thì vi sinh ở trong hồ chúng ta nó sẽ chết gần như là chết sạch luôn. Thì chúng ta sẽ phải là tái tạo lại nguồn vi sinh, chăm vi sinh các thứ vô, rồi cần cái quá trình thời gian để mà vi sinh nó sinh sôi nảy nở lại thì cái nước của chúng ta mới trong, rồi vi sinh nó hoạt động thì cái nước của chúng ta nó không bị tanh nữa. Đó, cái cách muối hột là mình suy nghĩ ra cũng khá là lâu rồi. Mình đã tìm ra được cách thứ ba, đó chính là cách tối ưu nhất, không có tác động lên hồ cá của chúng ta nhiều, cũng như là không có làm chết vi sinh. Để mình lấy đây cho mọi người xem nha. Để giải quyết vấn đề này thì mình sẽ chọn thuốc Bio Phenbendazole. Đó, cái thuốc này là tẩy dung sáng trong thú y. Trong thành phần thì nó là có trong 100 g nè sẽ có 3,8 g Phenbendazole. Phenbendazole là cái thuốc đặc trị để mà diệt cái con dung dạc này. Ngoài ra thì cái thuốc này khi mà chúng ta sử dụng thuốc nào thì nó diệt được luôn cả con lớn như thế này, hoặc là con như thế này, hoặc là cái con nhỏ hơn, cái con vừa nở, hoặc là cái cán, nó sẽ diệt được luôn. Nó sẽ ok hơn so với chúng ta sử dụng mấy em cá beta này ở đây. Và cái thứ ba là cái thuốc này nó cực kỳ an toàn cho cá. Nó chỉ có tác dụng là nó đánh lên cái hệ thần kinh cũng như hệ tiêu hóa của mấy cái con dung dạc Planaria này, chứ nó không có đánh lên mấy cái động vật có xương sống ở đây như là cá bảy màu hay là những cái con khác liên quan ở trong hồ của mình nha. Mà anh em chú ý, khi mà chúng ta đánh cái thuốc này thì chủ yếu là dành cho cá thôi nha. Nếu mà trong hồ của chúng ta nuôi cá, chỉ cá thôi thì chúng ta xài được rất là ok. Nếu mà có tép, có các thứ nữa thì thôi chúng ta vớt nó ra để mà giải quyết nha. Mấy cái con này thì khi mà chúng ta đánh thuốc vô, nó sẽ làm mất khả năng tái sinh luôn. Giống như là nó diệt triệt để hoàn toàn luôn, không còn sót một cái con nào trên hồ cá của mình nữa. Thì bây giờ mình sẽ ra ngoài kia và mình pha thuốc và chia sẻ với tất cả các anh em nha. Mà hôm bữa thì mình cũng không pha. Nếu mà chúng ta pha thuốc thì cái thuốc này nó tan ra nhanh nè, đánh vào trong hồ này là mấy con này nó nghẽo sớm hơn. Còn bây giờ chúng ta đổ bột sống vào trong đây cũng được, không sao hết. Nhưng mà mấy cái con này khi đợi trong cái quá trình mà chúng ta đợi cho bột nó tan ra rồi sau đó nó mới thấm đến mấy con này thì nó mới chết, thì lúc đó cũng hơi bị lâu rồi. Và ngoài ra nha, cái thuốc này nè nó cũng diệt được luôn mấy cái con thủy tức, mấy con đáng ghét này nè anh em. Đây, chút xíu nữa mình quay cận cảnh mấy con này cho anh em xem. Quay con này luôn nha. Cái thuốc này là nó chỉ đánh lên mấy con mà không có xương sống. Cái con thủy tức này lúc trước mình cứ nghĩ nó giống như là một cái loài cây thực vật mà nó ở dưới nước vậy đó. Nhưng không, con này là nó thuộc họ hàng với sứa, nó có xúc tua và nó có khả năng săn mồi và có khả năng di chuyển đi, chứ nó không phải là chỉ đơn thuần như là giống cây nắp ấm nha anh em. Con này mà khi mà chúng ta zoom cận cảnh lên mình thấy mấy cái tua của nó đưa như thế này nè. Con nào mà đi ngang qua là nó bấu vô là nó cắn, nó ăn thịt nè. Con này con thủy tức này là nó sẽ ăn trùng chỉ nè, ăn artemia nè, ăn các con nè, cá lớn đi ngang qua lại thì nó cũng sẽ cắn. Anh em để ý, hồ nào mà có nhiều thủy tức thì hồ đó con cá của chúng ta nó rất dễ stress và nó rất là dễ bị bệnh nha anh em. Em cá máy này mình thấy là mình chưa thấy nó căng trứng lại luôn á, mặc dù là nó ăn đầy đủ. Mà trong hồ có thủy tức với lại con giun này thì nói chung là hai cái mối thù của cá bảy màu nha. Hôm bữa thì mình đánh thuốc sống vào trong hồ thì mình lấy tầm khoảng cỡ một đầu đũa thôi. Lấy cỡ đầu đũa mình đánh vô thì mình thấy chờ 2 ngày không thấy xi nhê gì luôn, chẳng chết con nào luôn. Sau đó mình mới bực mình quá, mình lấy cái muỗng sữa chua nè. Đó, cái mình múc một cái muỗng sống luôn, mình múc cái phần còn dư như thế này. Đây, mình múc phun thuốc cái phần dư nha, mình đổ vô trong hồ. Trời ơi, 2 ngày sau nó chết, banh xác hết luôn, nó chết. Khi mà cái con này nó chết nó sẽ co lại, nó không còn di chuyển như thế này và nó sẽ biến thành màu trắng thay vì màu nâu như thế này, anh em đang thấy nha. Thôi bây giờ qua bên kia mình hướng dẫn anh em chế thuốc. Ở đây mình sử dụng ấm siêu tốc để mình nấu cho nó nhanh nha. Rồi, chắc để mình lấy cái gói mà đang xài lỡ dở hôm bữa. Gói này rất là rẻ nha,
Gói này chỉ có vài ngàn một gói thôi anh em, quá là bèo luôn. Mình thấy á, khi mà chúng ta nuôi cá mà áp dụng được những cái thuốc từ thú y á, mình áp dụng vô như gà, heo, bò, mình áp dụng vô mà cái nào mà áp dụng vô cá được á, thì rất là rẻ. Tại vì cái đó là nó dành riêng cho thú y thôi ha. Thú y thì đương nhiên là phải làm thuốc rẻ các thứ rồi người ta mới xài chứ, đúng không? Còn khi mà chúng ta mua những cái dung dịch mà liên quan bên cá, thuốc mà trên bên cá đồ anh em, là nó đánh vô cái thị trường cá cảnh là khác. Là mấy cái đó là nó mắc lắm nha. Ở đây mình chia sẻ thật tình với anh em luôn nè. Để giờ mình sẽ đổ cái này ra. Từ nay là hết đau đầu vì mấy cái con này rồi. Quá tuyệt vời luôn. Chút xíu nữa mình qua bên kia mình quay cho anh em xem thành quả. Là sáng đấy mình thấy nó bắt đầu nó chết, mình mới đi chia sẻ với anh em về cái vấn đề này. Chứ không thì mình chưa thành công thì mình chưa chia sẻ với anh em đâu nha. Rồi như đây thôi. Như đây thì nó tầm khoảng là đầu của cái muỗng này, mình không biết bao nhiêu gam nữa. Nó đầy lên như thế này nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đổ nước sôi vô nè, cho nó mau tan ra. Không biết có quéo mấy cái này không nữa. Để quậy nhanh anh em ơi. Đây mình sẽ quậy nhanh lên. Như thế này thuốc nó mới tan lẹ được, rồi mới xài trong cái hồ cá 7 màu của mình. Cái mùi nó cũng khá là thơm. Rồi bây giờ là mình chờ cho nó nguội. Chuyến này là mấy con sáng này, mấy con giun chứ, mấy con giun này là sẽ banh sát hết với mình. Rồi bây giờ mình đổ vô luôn cũng được, mình để nó hơi nguội một tí nha, để pha thêm với miếng nước vô nè. Lỡ mà mình đổ xuống con cá nó bơi lại nó phỏng luôn á anh em. Rồi đây là hồ cá giống của mình luôn á, mình rất là chịu chơi mà đem hồ cá giống mình ra mình quay video mình chia sẻ với anh em nha. Rồi đổ xuống nè. Đấy, thuốc nó phải đậm, nó phải đủ thì con giun nó mới chết nha. Đó, lưu ý cái nhược điểm nếu mà chúng ta xài mà ít thuốc á, là mấy con giun này không xi nhê đâu. Mà trong cái lúc mà mình xài thuốc này nè, lấy trùng chỉ ra nha anh em. Này mình lấy cục trùng chỉ ra. Đây cho mấy em. Thôi nó dính đây luôn rồi anh em ơi. Thôi lấy bỏ ra ngoài luôn. Thì trong hồ là chỉ còn cá với lại còn nước thôi nha. Để lọc trong đó vô tư luôn, không có sợ cái vấn đề gì hết. Mấy con giun này mà trốn vô lọc á, giờ lọc nó hút nước thuốc này vô nè, mấy con giun này nó quẹo hết nha. Khi mà anh em xài cái thuốc này quá liều thì cũng không có phải là quá lo lắng mà mình hút nước ra nhiều nha. Không có phải quá lo lắng. Vì cái thuốc này nó không có tác động lên em cá của mình. Có nhiều mấy cũng được, có quá liều cũng được, mà quá liều trong cho phép thôi, chứ không phải là anh em nghe như vậy rồi anh em cầm nửa gói anh em đổ vào trong cái hồ 30 lít này, thì lúc đó là mình không chắc là cá 7 màu nó có ổn không nha. Khi mà chúng ta xài cái thuốc này thì mình phải đánh oxy liên tục 24/24 luôn, đến khi nào mà mình thấy mấy con giun này nó chết thì mình lúc đó mình mới bật ngày 8 tiếng cũng được. Trong cái quá trình như thế này thì khi mà có oxy trong nước nè, rồi có cái dòng chảy trong nước nữa, thì nó sẽ đẩy thuốc của mình đi quanh cái hồ hết. Đó là một cái điều rất là tuyệt vời. Và cái điều thứ hai nữa, nếu mà mấy con giun này chết rồi, những con giun, những cái cán ở trong đây, những cái trùng chỉ nó sót ở trong đây, nó chết đi, nó phân hủy ra, thì có oxy nó sẽ không có bị làm hư cái nước của mình nhiều. Khi mà có oxy như thế này, vi sinh nó hoạt động ok hơn, nó sẽ giúp mình giải quyết mấy cái con giun này nha. Sau khi mà mình đánh thuốc vô thì tầm khoảng 2 ngày sau hoặc là 3 ngày sau mình mới thấy nó ok. Tại vì hôm bữa là mình đổ thuốc sống vô luôn, mình không có pha với nước sôi, nên là mình thấy mình chờ 3 ngày là tụi nó mới rụng. Còn cái tụi này là đánh nước sôi vô rồi pha thuốc mà có nước sôi vô rồi mình đánh vào đây thì mình nghĩ chắc phải 2 ngày là tụi này chết rồi. Đấy, rất là ok luôn nha anh em. Và sau khi mà mình thấy mấy cái con giun này nó co lại nè, ví dụ như đây như thế này không anh em, nó đang bò, nó đang dài, rồi mà nó co lại còn nữa như thế này và nó chuyển qua màu trắng, thì lúc đó chúng ta nên hút cặn ở trong cái hồ của cá của chúng ta đi. Chúng ta hút cặn luôn 50% đi. Đấy. Rồi cứ mỗi ngày mình chăm ít nước vào lại đi, mình chăm lên cho nó từ từ nó cao lên, chứ đừng có thay 50% rồi mình bơm vô lại 50% nước mới trên đây.
là coi như con cá bảy màu của chúng ta nó rất là dễ sốc nước. Cái khúc đó là nó chết do sốc nước chứ không phải là chết vì thuốc nha. Rồi qua bên đây mấy con thị tức này nè, thì chúng ta xài cái thuốc này diệt được nó luôn. Đó, công dụng của nó là 2 trong 1 luôn nha anh em, quá tuyệt vời. Con cá này của mình á, mình thấy nó cũng chưa phải gọi là già lắm, nhìn nó hở mang nè, nó stress nè. Nhìn con cá nó rất là kiểu rất là khó chịu khi mà nó sống trong với cái hồ này. Thủy tức hay là cái con giun này á, thì nó cũng đều xuất hiện nhiều lên, nó bùng lên khi mà cái hồ cá của chúng ta nó có nhiều phân cạn, nó có nhiều thức ăn trong đó, có trùng chỉ nè. Con này nó nhảy vô nó cạp trùng chỉ luôn, là bình thường luôn nha anh em. Rồi ok, mình cũng đã pha thuốc cho cái hồ mà dính thủy tức bên này rồi nè, hồ cá giống. Cái cặp cá này là mình nhập trung về anh em. Cặp cá này là nhập về là 5 củ, khá là mắc luôn. Mà cái bộ gen này mình thấy nó cũng rất là xứng đáng. Hôm bữa nó đẻ ra được một bầy á, một bầy chỉ có 10 con duy nhất thôi. Lúc mình nhập về nó khá là ốm nha, 10 con duy nhất thôi, thì trong đó có một con mái mà lên riết bông á, nó cũng lên luôn riết bông mà kiểu cầu thêu luôn, rất là đẹp. Chút xíu nữa qua bên kia mình quay cho anh em xem nha. Còn bây giờ thôi để mình đổ thuốc vô. Nhưng mà thôi để mình xem. Dưới đây có trùng chỉ nè, sẽ vớt trùng chỉ đi, bớt đi để nó phân hủy ra đây. Là chỉ đổ cái này vô nè, tưới đều hết luôn đi anh em ơi. Lưu ý trong quá trình mà mình đang đánh thuốc như thế này đừng có thay nước nha anh em. Thay nước là làm mà thuốc nó yếu đi, không có đủ liều để mà mình giết chết cái con giun này. Rồi thôi, nói chung cái video ngày hôm nay tóm gọn lại là như vậy. Nếu mà trong hồ anh em thấy có mấy cái con giun này bò qua lại trên hồ thì mình đừng có lấy tay nha. Đừng có lấy tay mà mình nghiến ra như thế này. Đó, hay là đứt ra làm hai. Đứt ra làm hai thì như vậy á, nói chung là chúng ta càng làm như vậy thì nó sẽ càng ra nhiều. Cái con này thì chúng ta phải xử lý đúng thuốc, đúng liều thì nó mới diệt để được nha. Bên thị tức thì chúng ta cũng sẽ làm như vậy luôn nha. Mình đi vô trại mình mới nhớ lại anh em, mà lúc nãy mình có nói với anh em đó là quay cho anh em xem cái hồ mà mình đã xử lý thuốc rồi. Thì đây, cái hồ này là hôm bữa mình xài như đầu đũa thì tụi giun này á, nó không xi nhê thì bắt đầu mình xài luôn lên cái đầu muỗng sữa chua thì bắt đầu nó chết. Đây là một cái xác, mình quay cho mọi người xem. Cái xác này nó nhỏ quá, đôi khi là không lấy nét được nha, con cá nó đang bơi tới đó. Đây, cái xác là nó chuyển qua màu trắng bạch luôn, mọi người thấy như thế này không, mà nó co lại rồi nó không có còn cử động nữa. Cái xác này là mình thấy là trước khi mà mình đi quay video á, đến bây giờ mình quay trở lại thì nó vẫn đứng y chỗ đó. Ở dưới đây thì hồi sáng nhân viên của mình cũng mới hút cạn luôn, ổng hút cái hồ này luôn. Anh em thấy là có những cái vệt mà hút cạn ra đó. Thì đây là bé cá của mình. Bé cá mái này là hoàn toàn khỏe mạnh, không có vấn đề gì luôn. Nên là mọi người yên tâm về cái thuốc mà mình chia sẻ với mọi người trên video ngày hôm nay nha. Đừng có sử dụng kiểu mà quá liều thì nó mới ảnh hưởng đến cá thôi. Chứ còn quá liều so với cái con giun này thì vẫn bình thường. Hôm bữa là mình để cái ly trên đây mình đánh dấu nè. Rồi nước thuốc nó dâng lên trên cái ly này luôn nè anh em. Đó, mình để cái ly để mình biết được là cái hồ nào mình đang xử lý thuốc và mình chia sẻ lại với tất cả các anh em. Còn nhìn đây nè anh em, đây là cái bầy cá white tiger VIP của mình, 7 mấy con này luôn. Rồi bây giờ là mình đã tìm được cách mà khắc chế tụi này rồi nha, sẽ xử lý tụi nó là nhanh gọn luôn.